Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, có thể nói chuyện tình giữa Tiêu Viêm và Mỹ Độ Toa có lẽ là chủ đề chưa bao giờ hit hot đối với fan hâm mộ đúng không nào? Thậm chí, giữa hai người còn xảy ra một tình huống hy hữu, mặc dù chưa chính thức yêu nhau, thế nhưng Mỹ Độ Toa đã hạ sinh cho Tiêu Viêm một cô công chúa kháu khỉnh. Có thể nói, đứa con này chính là sự việc ngoài ý muốn của cả hai người. Tuy nhiên, nó lại khiến không ít người phải tò mò. Và không để các bạn phải chờ lâu, ở video này hãy cùng mình tìm hiểu về cuộc đời cũng như sức mạnh của Tiêu Tiêu, con gái rượu của Tiêu Viêm các bạn nhé. Đầu tiên, có thể một số bạn ở đây đã biết rồi, sở dĩ Mỹ Độ Toa có bầu chính là do sự cố ở dưới đáy thiên phần luyện khí tháp của Già Nam học viện. Không lâu sau, Mỹ Độ Toa cuối cùng cũng hạ sinh một bé gái đặt tên là Tiêu Tiêu. Cô bé này do cùng sinh ra với thất thải thôn thiên mãng. Hơn nữa, trong quá trình mang thai, Mỹ Độ Toa lại được phục dụng thêm thất phẩm đan dược. Thế nên, khi vừa chào đời, Tiêu Tiêu đã là một đấu tông cường giả. Chưa dừng lại ở đó, cô bé còn thừa hưởng tài năng luyện dược xuất sắc từ Tiêu Viêm. Bởi thế, sau khi gặp cha, Tiêu Tiêu đã được đưa đến Tinh Vận Các. Tại đây, cô bé được dược lão chỉ dạy thuật luyện đan. Chỉ trong thời gian ngắn, cô nhóc đã bộc lộ thiên phú luyện dược, khiến dược lão hết mực khen ngợi. Chẳng những vậy, sau đó, dựa vào huyết mạch truyền thừa, khi cha mình nhận được danh xưng Viêm Đế, thì cô bé cũng trực tiếp đột phá trở thành cường giả bát tinh đấu thánh. Đại chiến kết thúc, khi Tiêu Viêm cùng Khuân Nhi kết hôn và hạ sinh ra Tiêu Lâm, cô bé đã cùng đệ đệ của mình theo chân dược lão và những người khác đi đến đại thiên thế giới. Cũng từ đây, Tiêu Tiêu và gia đình của mình bắt đầu hành trình mới với thân phận mới. Khi ấy, trong thế giới đại chúa tể, cô nàng lần đầu tiên xuất hiện được nhắc đến với tu vi ngũ phẩm chí tôn bị phong ấn. Lúc bấy giờ, mọi người biết đến cô với cái tên Thải Tiêu bởi bối cảnh hùng hậu khi cha là Viêm Đế Tiêu Viêm và mẫu thân là chủ mẫu của Vô Tận Hỏa Vực. Tuy nhiên, do thể chất đặc biệt nên Thải Tiêu thường xuyên phải ngủ đông. Nói cách khác thì sau mỗi giấc ngủ dài thức dậy thì thực lực của cô nàng sẽ gia tăng đáng kể. Bên cạnh đó, cũng vì thể chất của bản thân mà đa phần thời gian Thải Tiêu đều bị cha mình phong ấn. Tuy nhiên, không thể không nói, Tiêu Viêm cũng yêu thương chiều chuộng nữ nhi này hết mực. Hơn nữa, trong cơ thể của Thải Tiêu có lưu lại linh hồn ấn ký của Tiêu Viêm, điều này khiến cho mỗi lúc cô gặp nguy hiểm thì cha mình sẽ lập tức cảm nhận được. Cùng với đó, cô nàng còn mang theo ấn ký Viêm Đế của phụ thân, trong trường hợp cấp bách hoàn toàn có thể kích phát ra sức mạnh đủ để tiêu diệt địa chí tôn trong nháy mắt. Hành trình ở đại thiên thế giới mở ra khi Thải Tiêu lần đầu gặp gỡ Mục Trần ở Long Phượng Sơn. Trải qua nhiều chuyện, cô nàng phát sinh hảo cảm với Mục Trần và coi hắn như bằng hữu chí cốt. Khi sự việc ở Thượng Cổ Thiên Cung kết thúc, Tiêu Tiêu trở về Vô Tận Hỏa Vực và tiến vào quá trình ngủ đông. Một thời gian sau, khi thức giấc, thực lực của nàng đã đột phá lên linh phẩm Thiên Chí Tôn. Lần trở lại tiếp theo gặp được Mục Trần là lúc Thải Tiêu cùng Tiêu Lâm nhận lệnh của phụ thân đi thực hiện nhiệm vụ. Khi ấy, gặp được Mục Trần ở Long Phượng Sơn, cô nàng đã yêu cầu hắn đưa cho mình 5 giọt tinh huyết của Viêm Long. Kế đến, vì muốn có được chân long tinh huyết, Thải Tiêu đã đi theo Mục Trần đến Long Phượng Thiên. Tại đây, sau khi tiêu diệt thiếu chủ xà điện, nhờ thực lực thôn thiên mãng, cô nàng đã hút hết tinh huyết của tên gia hỏa này. Thế nhưng, cũng vì thế mà Thải Tiêu đã bị hạ vị địa chí tôn vạn độc xà để mắt tới. Khi bị kẻ độc đoán này tấn công, Tiêu Tiêu đã phải dùng đến tia đế viêm mà cha ban tặng mới có thể khiến vạn độc xà tôn tự đoạn đuôi rắn bỏ chạy. Sau đó, khi trở về được Tiêu Viêm cho pháp, Thải Tiêu đã đến Thượng Cổ Thiên Cung và trở thành đệ tử Kim Long. Tại Thiên Hà, cô nàng có được 99 viên Thiên Hà Chi Linh và đánh bại Trúc Diễm trong Tàng Kinh Lâu. Điều này cho thấy việc đột phá địa chí tôn đối với cô nàng có lẽ chỉ cần vấn đề thời gian mà thôi. Và rốt cuộc, sau sự việc ở Thượng Cổ Thiên Cung kết thúc, Thải Tiêu đã quay về Vô Tận Hỏa Vực và tiếp tục ngủ đông. Một năm sau khi thức dậy, rốt cuộc thì tiểu công chúa của Vô Tận Hỏa Vực đã đột phá lần nữa và chính thức trở thành cường giả cảnh giới Thiên Chí Tôn. Một năm sau khi thức dậy, rốt cuộc thì tiểu công chúa của Vô Tận Hỏa Vực đã đột phá lần nữa và chính thức trở thành cường giả cảnh giới Thiên Chí Tôn. Có thể nói, đây là kết thúc vô cùng hoàn mỹ đúng không nào các bạn? Ở đây, có bạn nào yêu thích một cô con gái đáng yêu như Tiêu Tiêu không? Vậy thì chúng ta cùng nhau bàn luận ở bên dưới nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!